All right, let's go. Okay. So do you remember the word tổng quan in English? What is tổng quan in English? Overall. General. Tổng quan mà nói. So if we say tổng quan mà nói, do you remember this word? Tổng quan mà nói, that is okay, the way for you to begin a sentence. We have okay, a way for us to begin a sentence, tổng quan mà nói. So in English, tổng quan mà nói, and then in Vietnamese we say subverb of. After tổng quan mà nói, okay, we use a comma like this and subverb of the whole sentence. And here in English we say generally, subverb, all right, subverb of in English. So what about cụ thể? English, please. Tổng quan, we have the word cụ thể. Show me the word, please. Detail. Cụ thể, we have the adjective that is detailed. So what is the word for us, okay, to use to begin a sentence? Instead of using the word detailed, they use the word like specific. Specific, not specific. Specific. Như vậy cụ thể mà nói, that is cụ thể mà nói, all right, comma, phải subverb of. This is Vietnamese. Thì in English, we say specifically. Specifically, subverb of in English. Specifically, subverb of. So let's go. All right. Ok, người phát minh ra, ok, cái bóng đèn tròn, ok. Người phát minh ra bóng đèn tròn. Người phát minh ra bóng đèn tròn. Được, ok. Người phát minh ra bóng đèn tròn là Thomas Edison. So what is the word người phát minh in English? Inventor. Inventor. All right. Thomas Edison. So Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn tròn, được khen, ok, được tuyên dương với cái sự phát minh của anh ấy. Như vậy Thomas Edison, trong tiếng Việt người ta nói là Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn tròn. How do you say this in English? Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn tròn, được tuyên dương. So we have okay, the word like được tuyên dương in English. Tuyên dương. Do you remember this word? Tuyên dương. To be okay, credited with something. To be credited with something, okay. Như vậy Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn tròn, được tuyên dương với cái sự phát minh của anh ấy. English please. Khi thấy ok, Thomas Edison là danh từ riêng, có một cái danh từ, rồi tiếp theo lại nghe thêm một cái danh từ nữa là Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn tròn, được tuyên dương. Như vậy tự nhiên mình thấy danh từ đi chung với danh từ, và phía sau lại có một cái động từ. Đây là cấu trúc của từ mà, rút nó lại. Nếu mà danh đi chung với danh quá dễ, phải khi viết động từ đứng cuối xong hết. Như vậy Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn tròn, được tuyên dương với cái sự phát minh của anh ấy. Let's go. Thomas Edison, the inventor of the light bulb, is credited for his invention. All right, is credited for his invention. All right, is credited for his invention. With his invention. Okay, so here, let's go. We are looking at, okay, the fourth paragraph together. Here, this is the fourth paragraph. Edison had already been working on the same idea, but for him, money was not a critical issue. Money was not a critical issue. So, do you remember the word like đóng vai trò quan trọng in English? We have a structure that is đóng vai trò quan trọng. Can you show me that structure? Play an important role. So instead of using the word important, can we use another word?
play a crucial role. Yeah, and here okay, they don't use the word crucial, they don't use the word important, they use the word critical. Critical. Okay, critical. Or we use the word like essential in English. So here, let's go. So they say money was not a critical issue. Please use this structure to show me another sentence with the same meaning. Let's go. But for Edison, money was not a critical issue. So this is the part that we need to use. This is the part of the sentence, and you have to use the structure, play an important role to make another sentence, but you have to keep the meaning of it. So let's go. Rồi, money was not a critical issue. Thì ở đây đang dùng từ critical, the same as the word important or essential. And here, play an important là đóng vai trò quan trọng trong cái việc gì đấy. Còn nếu không có trong, bỏ nó đi. Okay, if you don't know, okay, in which case or in which thing, you just need to delete the part in. Just show people something plays an important role. So let's go. Show me another sentence, but with the same meaning. Đưa ra một cái câu cùng nghĩa, ok. Cái nghĩa này phải giữ lại. Sử dụng cái cấu trúc này. So, tiền ok không phải là một cái vấn đề quan trọng. Thì ở đây nó đang dùng cấu trúc là đóng vai trò quan trọng, thì mình dùng sao ạ? Let's go. Bây giờ nó đang dùng cái từ là đóng vai trò quan trọng trong việc làm gì đó, đúng không? Thì bây giờ mình không biết cái từ trong nào thì mình bỏ nó đi. Từ in có thể dùng mà từ in có thể không dùng, để mình diễn tả một cái vấn đề gì đấy. So here, money was not a critical issue. So can you show me another sentence by using this structure? Money plays a critical role. So here again, they show you the sentence, money was not a critical issue. You say money plays a critical role, is right. Khi chuyển làm một cái câu khác, sử dụng một cái cấu trúc khác, thì cái câu đó nó là một cái câu mới rồi, nhưng mà câu mới phải giữ được cái nghĩa của cái câu trên. Giữ nghĩa người ta sẽ gọi là keep the meaning. You need to keep the original meaning, được gọi là giữ cái nghĩa gốc của nó. So money was not a critical issue. English again, please. Cái câu gốc của nó là cái gì ạ? Câu gốc của nó là money was not a critical issue. Có nghĩa là gì? Tiền ok không phải là một cái vấn đề thiết yếu. Thì câu mà mình chuyển là tiền ok plays a critical role là đúng hay là sai? Khi mình chuyển, mình sử dụng cấu trúc mới thì mình phải giữ được cái nghĩa nó. English again, please. Money wasn't a critical issue, but it plays. Không phải. Ở đây là người ta đang kêu là money was not a critical issue là cái câu ở trong bài. Và cái cấu trúc mình đang cần sử dụng là play an important role. Đây là động từ play. Thì cái nghĩa của nó là tiền, rồi cái này là câu của trong bài này, tiền là cái vấn đề quan trọng. Thì bây giờ sử dụng cái cấu trúc play an important role. Play an important role in, ok, để đưa ra một cái câu khác. Cái câu khác trong tiếng Anh có quyền xài từ khác hoặc là cấu trúc khác để lập ra một cái câu khác, nhưng giữ cùng nghĩa, cái nghĩa của nó không thay đổi. Thì bây giờ câu gốc của nó là money was not a critical issue. Bây giờ mình sử dụng cấu trúc là play an important role để mình lập câu, thì mình lập như thế nào ạ?
Let's go. Yes. Play an important role có nghĩa là gì ạ? Đây. Giờ sẽ sử dụng biểu đồ tư duy toàn bộ ha. Sắp nè. Money, okay. Money was not a critical issue. Đây là câu của trong sách. Dịch ra là gì? Tiền không phải là vấn đề, ok. Thiết yếu có nghĩa là quan trọng. Nếu mà không hiểu thì nhớ cái từ thiết yếu là quan trọng trong tiếng Việt. Đây là câu của đề. Thì bây giờ paraphrase lại, có nghĩa paraphrase có nghĩa là dùng một cái cấu trúc khác, lập một cái câu khác nhưng mà phải giữ cùng nghĩa. Thì cái cấu trúc được gọi là structure đang cần dùng là play an important role in, ok. Nếu biết rằng là đóng vai trò quan trọng trong việc gì thì cái giữ từ trong, không có từ trong bỏ nó đi. Thì đây câu gốc của nó là money was not a critical issue. Thì bây giờ mình sử dụng cái cấu trúc play an important role để mình tạo ra một câu khác mà phải cùng nghĩa với cái câu số 1 này. Alright, this is the first sentence. Rồi bây giờ tạo ra câu số 2 cùng nghĩa câu số 1 đi ạ. Money didn't play an important role. Money didn't play, okay. Didn't play an important role. Okay, money didn't play an important role. Did not in English. So let's go. Right. Let's get back, okay, to the book. Edison had already been working on the same idea, but for him, money was not, okay, was not a critical issue. Had already been. Had, had, been, verb 3 của Amisa was were. Verbing, okay, working. Cái gì đó, ok, khi mà đã dùng cấu trúc của HAD, verb 3 ed, có nghĩa là cái đó nó đã xảy ra rồi, đã hoàn thành. Cứ thấy HAD hoặc là HAVE là hoàn thành rồi. Rồi sau đó nó vẫn tiếp tục xảy ra thì đó là cấu trúc ảo, nó dùng had been cộng cho verb in. Alright, so they say Edison had already been working on the same idea. Edison had already been working on the same idea. On the same idea. Thì cấu trúc này chuyển một câu ở past, ok, một câu ở past perfect có nghĩa là cái gì đó đã hoàn thành ở quá khứ, rồi chuyển một câu ok cho người ta biết là nó tiếp tục xảy ra. Tiếp tục thì mình có thể dùng cái từ the continue. So can you show me the sentence? Edison had already been working on the same idea. Let's go. Rồi bây giờ mình sẽ copy ở đây vô cái biểu đồ tư duy ha. Ví dụ I had, alright. Please wait. Rồi. I had eaten breakfast. I had eaten breakfast. This is the first sentence.
The second sentence, I had been eating breakfast. Rồi, thì câu nào? Ok, như vậy câu đầu tiên nó dùng HAD cộng cho verb by đi, có nghĩa là nó đã hoàn thành rồi. Còn câu thứ hai có nghĩa là nó đã ăn nhưng mà nó vẫn còn ăn tiếp tục nữa. Đã ăn một phần nào rồi, bây giờ vẫn còn ăn. Thì mình nhớ đến cái từ vẫn còn là từ still in English, alright? Still. Như vậy anh ấy đã ăn sáng và anh ấy vẫn còn đang ăn sáng, ok? Trong quá khứ, alright? Như vậy anh ấy đã ăn sáng. How do you say this in English? Let's go. He ate breakfast. He ate breakfast. Rồi trong quá khứ là anh ấy đã hoàn thành việc ăn sáng. Khi mà nói đến cái từ mà đã mà hoàn thành thì cấu trúc của nó là HAD cộng cho verb by đi. Gọi là quá khứ hoàn thành. Nên như vậy anh ấy đã hoàn thành việc ăn sáng. English please. He had Yes. Anh ấy đã hoàn thành việc ăn sáng. English please. he had finished his breakfast. He had finished his breakfast or he had eaten his breakfast. Cái từ đã hoàn thành á là cái chữ kia là HAD trong tiếng Anh. Quá khứ hoàn thành được gọi là past perfect, ok? Đơn giản là cái chữ hoàn thành nó sẽ dính liền vào trong cái động từ. Thì chữ hoàn thành ở đây nó sẽ thay thế bằng cái đơn vị là HAD. Như vậy anh ấy đã hoàn thành việc ăn sáng. English please. He had eaten his breakfast. He had eaten his breakfast. Và và anh ấy vẫn chưa ăn, vẫn chưa ăn xong. Và anh ấy vẫn chưa ăn xong. Thì mình nói đến cái từ chưa, nhớ đến từ chưa là từ yet. Và khi nói về quá khứ thì hadn't gọi là had not, verb 3. Rồi cuối câu dùng từ yet chấm hết. Như vậy anh ấy chưa ăn xong. Cái từ vẫn chưa thì cái từ chưa này nó đã có sẵn cái từ vẫn trong đó rồi ha. Như vậy chưa hoặc là Việt Nam sẽ gọi là vẫn chưa cũng là nó trong tiếng Anh. Như vậy anh ấy vẫn chưa ăn xong. English please. But he hadn't eaten yet. Eaten or eating. Eaten. English again please. But he hadn't eaten yet. Anh ấy vẫn chưa ăn sáng xong. English please. But he hadn't eaten yet. Eaten what? Anh ấy vẫn chưa ăn sáng xong. English please. But he hadn't eaten yet. Ăn sáng nó khác với ăn nha. Phân biệt dùng ha. Anh ấy vẫn chưa ăn sáng xong. English please. But he hadn't eaten breakfast yet. Ok, và anh ấy và anh ấy vẫn đang ăn sáng. Như vậy khi nói trong quá khứ cái gì đó vẫn và cái gì đó đang xảy ra, vẫn có nghĩa là trước đó làm và bây giờ vẫn làm. Thì lúc này người ta sẽ nhấn mạnh bằng cái quá khứ hoàn thành. Ta đã hoàn thành rồi nhưng mà bây giờ vẫn còn ăn. Had been cộng cho verb in English. Alright, như vậy cách đây 2 tiếng anh ấy anh ấy đã ăn sáng. Và sau đó anh ấy vẫn đang ăn sáng. English please. Như vậy cách đây 2 tiếng anh ấy đã ăn sáng. 2 hours ago, he had eaten his breakfast. Alright, và sau đó anh ấy vẫn đang ăn sáng. English please. And afterwards, he had been eating breakfast. And after that, he had been eating breakfast. Rồi khi mà người ta so sánh verb 2 là quá khứ bình thường. Có nghĩa là đã làm cái gì đó thôi. Và khi đó người ta sẽ có một cái cấu trúc là had verb by ed là quá khứ hoàn thành. Thì giữa hoàn thành và quá khứ thì hoàn thành nó sẽ hoàn thành trước. Có nghĩa là nó làm trước, xong trước. Xong trước rồi. Thì bắt đầu cái verb 2 á, là nó chỉ diễn tả là cái gì xảy ra sau đó. Xảy ra sau đó. Rồi anh ấy đi chợ để mua đồ ăn và anh ấy đã nấu ăn. Thì đây cái nào mà xong trước thì hãy dùng HAD verb by đi.
còn cái này xảy ra sau và cái sẽ dùng verb 2. Như vậy verb 2 so với verb 3 đi thì verb 3 đi xảy ra trước, alright. Như vậy anh ấy đi chợ để mua, hôm qua anh ấy đi chợ mua đồ ăn. Hôm qua anh ấy đi chợ mua đồ ăn và anh ấy nấu bữa ăn sáng tại nhà. English please. Which sentence is in the past perfect and which sentence is in the past simple? Past perfect, that is had verb 3 đi. Past simple, that is verb 2, alright. Như vậy ngày hôm qua anh ấy đi chợ mua đồ ăn và anh ấy nấu ăn sáng, ok, ở nhà. Let's go. Yesterday, he went to the market to buy some food, and he had cooked breakfast at home. Như vậy là nói như thế là yesterday, alright, he went to the market. He went to the market to buy some food. To buy some food, alright, to buy some food. He had cooked breakfast at home. So what is wrong in the sentence? Xảy ra gọi là hoàn thành, quá khứ hoàn thành là gì? Cái gì nó hoàn thành rồi người ta sẽ dùng had cộng cho verb by đi. Nó nhấn mạnh cái đó nó hoàn thành rồi, còn cái nào mà xảy ra tiếp theo á người ta sẽ dùng verb 2 đi. Như vậy cái việc mà đi chợ đó là người ta nấu ăn xong nè. Nếu mà nói như thế này người ta sẽ hiểu là had là verb 3 ed. He cooked breakfast first at home and then after that he went to the market. Or he went to the market first and then after that he cooked breakfast at home. So which one is right? Anh ấy đi chợ để mua thức ăn và anh ấy nấu ăn sáng tại nhà ngày hôm qua. Cái gì xảy ra trước, cái gì xảy ra sau? Xảy ra trước là hoàn thành rồi, had verb 3 đi. Let's go, show me the sentence again please. So anh ấy đi chợ mua thức ăn, anh ấy nấu ăn sáng ở nhà. Cái việc đi chợ là đi chợ trước rồi sau đó mới có thức ăn để nấu, hay là nấu xong rồi người ta mới đi chợ? Cái gì mà xảy ra trước đó, có nghĩa là xong trước rồi là had, đơn vị là had verb by đi. Làm cái đó trước rồi thì cái kia xảy ra sau là verb 2 thôi. Như vậy anh ấy đi chợ mua thức ăn và anh ấy nấu ăn sáng ở nhà. English please. He had gone to the market to buy some food, and after that, he cooked breakfast at home. And after that, okay, he cooked breakfast at home. Alright, so here, anh ấy chuẩn bị bài ở nhà. Anh ấy chuẩn bị bài ở nhà và anh ấy đi học. English please. Chuẩn bị, what is the word in English? Prepare. So what about bài in English? Lessons. Yes, show me the sentence please. Anh ấy chuẩn bị bài tại nhà và anh ấy đi học. Let's go. He had prepared his lesson at home. Then he went to school. Okay. So let's go. Rồi, câu này. So let's check out this sentence. Edison had already been working on the same idea. Khi đọc vào câu này phải xác định coi trong não của mình nó là trước đây anh ấy đã nghiên cứu cái ý tưởng này chưa? Hay là trước đây chưa nghiên cứu, rồi sau đó mới nghiên cứu? Show me the sentence please. Try to explain the sentence by using the past perfect and then use the past simple and then use continued to do something. Đó. Rồi, ở đây mình sẽ có một câu đơn giản. For example, I say,
I had been studying English for 10 years. I had been studying English for 10 years. Thứ nhất, had bóc nó ra. Had been mà cộng cho verb in không phải là cái gốc. Cái gốc của nó đến từ là had cộng cho verb by đi. Alright. Như vậy khi thấy had been verb in, whenever you see had been verb in, you need to write on your draft paper. First, this is had verb 3ed, có nghĩa là đã hoàn thành cái việc học. Alright. And then after that, và sau đó vẫn tiếp tục học, có nghĩa là hoàn thành rồi mà sau đó vẫn tiếp tục trong quá khứ. Vẫn tiếp tục trong quá khứ. So here, cái từ tiếp tục để diễn tả được thì lúc đó người ta sẽ nhớ đến từ continue to do something. Rồi như vậy ở đây là tôi đã hoàn thành việc học. I had finished my studying. I have finished my studying, but then I continued to study English. And I had spent 10 years on studying English. Spend something on verb in English. So I had spent 10 years on studying English. And then after 10 years, I continued to study English. After continue, we use to verb in English. Or you can use continue with verb in English. It depends on you. So let's go. So let's look back at this sentence. Rồi, diễn giải câu này ra ha. Bằng thì ha. Edison had already been working on the same idea. Show me the sentence, please. Explain the sentence. Như vậy Edison trước đây đã nghiên cứu research hoặc là you work on, alright. Như vậy anh ấy trước đây đã nghiên cứu cái ý tưởng này chưa? Thứ nhất là trước đây, có cái từ trước đây đã nghiên cứu cái ý tưởng này chưa? Rồi rồi sau đó có tiếp tục nghiên cứu nữa không? Tách cái câu này thành ra hai từ trước đây và tiếp tục. So show me the sentences, please. Edison had started working before and Had started. After had, we use verb 3ed. Nếu mà dùng start thì người ta chỉ hiểu rằng là đã bắt đầu. Đã bắt đầu là làm chưa? Đã bắt đầu là có vô thẳng cái vấn đề làm không, hay là chỉ mới cầm bút lên bắt đầu thôi? Cái từ bắt đầu chưa chắc là người ta đã làm. English again, please. So Edison had started working before and work here, work what? He worked at the company, he worked at the factory, or he worked where did he work? And what did he do? What did he do in his work? Edison had started working on the same idea and he And he what? and
and he continued researching it. And he continued researching it. Researching what? Researching the light bulb. Yes, and he continued researching the light bulb. Enter. So let's check back at this sentence. Edison, right? Edison had already been working on the same idea, but for him, money was not a critical issue. Show me or get the meaning of the sentence. Let's go. Edison had started working on the same idea, and he continued researching the light bulb. But Continue. money. Continue. We don't say continue. Continue. Nó nhấn mạnh năm hai ấy. Continue. Let's go. English again, please. Edison had started working on the same idea, and he continued researching the light bulb. And money didn't play an important role. Yes, money didn't play an important role in his in his project. Okay, in his project. So here, let's go. Let's move on. Okay, to the next sentence together. Okay, right. Let's check the sentence. He was no longer a solitary inventor working in his basement. Solitary. Do you remember this word? Solitary means alone. I didn't work alone, or I can say I wasn't a solitary staff in this company. It means I didn't work alone in this company. I worked with other people in this company. So solitary is another word for you to say you do something alone. All right, solitary. So let's go. He was no longer a solitary inventor. Show me another sentence which has the same meaning as this one. Let's go. He wasn't an alone inventor who worked in his basement anymore. He wasn't the only inventor who worked in his basement. He wasn't the only inventor working in his basement. All right. We don't say alone inventor. Alone stands at the end of the sentence. Like, I study English alone. I am a student alone here. No, I am the only student here. We don't use alone as an adjective. We use alone at the end of the sentence. So we should say that I work alone. It's not like I am an alone worker. No, I am the only worker here. Show me the sentence again, please. Let's go. Alone, okay, will always stand at the end of the sentence. And if we want to say, okay, một mình, okay, you think of the adjective that is, you think of the word that is, okay, only, the only something, the only student, the only teacher, the only staff, the only something. So I study alone. It's not I am an alone student. No, I am the only student in the class. I talk, okay, I cook alone. It's not like I am the alone cook. No, I am the only cook in the restaurant. So we use the word alone at the end of the sentence. You use the word the only as an adjective. So we have the word like the only, something, the same as the word like solitary. Solitary.
Solitary. Okay, solitary. So let's go. Show me the sentence again, please. So, yes. He wasn't the only inventor who worked in his basement anymore. So, okay, show me another sentence with the word invent instead of inventor. Invent instead of inventor. Let's go. Đây nó đang dùng danh từ là inventor. Thì giờ mình paraphrase là mình dùng động từ là invent. He wasn't the only person inventing in his basement. He wasn't, okay, the only person inventing in his basement. So verb up. Khi dùng so verb up đứng ở cuối câu có quyền được dùng verb in để nói tắt. Nhưng đối với những cái từ mà the first cộng với danh từ, the second cộng với danh từ, hoặc là the only sau đó là danh từ, thì phía sau không dùng verb in mà dùng to verb trong tiếng Anh. Đó là quy tắc. So fix the sentence, please. He wasn't the only person to invent in his basement. He was the only person to invent in his basement. But the head, all right, so let's check the next sentence. The head of the laboratory with the support of investors. Investor. What is the action verb? Investor is a noun. Show me the action verb, please. Action verb. That is invest in. Đầu tư vào. Đầu tư vào. So, first of all, show me the meaning of the word investor. What is investor in English? Show me the meaning of the word investor in English. Let's go. What does investor mean in English? Okay. The meaning of investor is a person or organization that participate in a business or project. And what do they do? What do they do to prove that they are the investors of the project? They are not just participants of the project. Sometimes they put money into a business or project. Yes, sometimes okay, they put money in the business. Business, we don't say business. That is wrong. This is business. Business. They put money in business. They spend the money on business. So they are called investors because they spend money on the project, and they put the money into the project, so people will work for them. They are called investors. So, but the head of the laboratory, what is laboratory? What is that room? What is that department? The laboratory is a room or building equipped for experiment. Yes, the laboratory. Một là okay, laboratory, đọc tắt luôn br giữa luôn. Laboratory. Okay.
Laboratory. All right. The laboratory. The laboratory is a room, okay, or a building in which mà ở trong đó thì cái cấu trúc của từ mà ở trong đó thì mình nhớ đến cấu trúc của từ gọi là in which trong tiếng Anh. A laboratory, a laboratory is a room or a building in which or where, okay, you practice. You practice, okay, you practice the experiments on something. Khi mà mình thực hành những cái buổi thí nghiệm vào cái gì đấy. Thì cái từ thực hành trong tiếng Anh gọi là practice. Luyện tập của là practice. After that, we use a noun in English. All right. So here they say the head of the laboratory. The head of the laboratory. So what is the head of the laboratory? Who is that person? Show me the position of the head of the laboratory. The head of laboratory. Edison is the head of a laboratory. Yes, but what is that position? Who is he? If people call him a head of a laboratory, who is he? Edison is the inventor, and he is the head of laboratory. Instead of using the word the head of, who is the head? Who is the head of the laboratory? We can say the head of, it means the leader. The leader, it means the boss. It means the person who has the highest power in the laboratory, or the person who again who the person okay is in the highest position in the laboratory. So that is the meaning of the head of, the highest power, or the highest in the highest position. So let's go. The head of a laboratory with the support of investors. Show me the meaning of this phrase. English, please. Yes. Okay. Edison was the leader of a laboratory, and he had financial support from investors. He had financial support from the investors, So let's put these two sentences together. The first sentence, he was no longer a solitary inventor working in his basement. And the second part that is, but the head of a laboratory with the support of investor. They use the word but here. So show me the meaning of the whole sentence, please. He wasn't the only person to invest in his basement, but Edison is the leader of laboratory, and he had the financial support from investors. Wasn't the only person to invest in his basement. So he invests in his basement, or he works in his basement. English again, please. He wasn't the only person
who worked in his basement. But Edison is the leader of a laboratory with the financial support from investors. All right, with the financial support, okay, from the investors. So here we have the next sentence. He worked to refine the woodwork and even slide because its filament burn out too quickly. Refine. This is an action verb. So what is the noun of it? What is the noun of refine? Refine. The noun of refine, please. Refinement. Refinement. So he worked to refine. What is okay the meaning of the word refine? Once you refine something, it means you adjust something. Adjust. He worked to refine. He worked to adjust. So let's go. What did he do? What did he do with the woodward, and evens light bulb? And why did he do that thing to woodward, and evens light? Let's go. Refine, adjust. Làm việc, that is work in English. Anh ấy làm việc để chỉnh sửa. So we have the word chỉnh sửa. Làm việc, that is work. Anh ấy làm việc để chỉnh sửa. Thì làm việc mà để chỉnh sửa có nghĩa là anh ấy nghiên cứu để chỉnh sửa. We have the action verb nghiên cứu, that is research. Nếu dùng động từ research thì phải đi chung với trực tiếp danh từ. Dùng cái động từ hồi nãy rồi thì bây giờ không thích dùng cái này nữa. Thì lúc này người ta sẽ dùng từ cuộc nghiên cứu in English. That is a research. Nếu mà cuộc nghiên cứu là luôn luôn đi chung với từ on. Thì muốn dùng được cái này phải có một cái động từ giả vô là carry out, là tiến hành cuộc nghiên cứu về cái gì đó, là carry out a research on something. Chỉnh sửa, that is refine or adjust in English. Because là cấu trúc rất là dễ, bằng với nó người ta sẽ dùng là tại vì, thì người ta sẽ dùng hai từ là due to the fact, nhưng mà sau đó phải có từ that. Alright, due to the fact that, hoặc là okay, owing, okay, owing to the fact that trong tiếng Anh. That sẽ nối hai câu lại với nhau. Đó là như vậy. Alright, còn nếu mà dùng từ due to thôi, due to thì chỉ có thể dùng là chủ động vị, due to, hoặc là owing to. Nó bằng nghĩa với từ because of, nó sẽ cộng cho danh từ ở phía sau. Alright, due to the rain, I couldn't go out. Because of the rain, I couldn't go out. So because, okay, I couldn't go out due to the fact that it rained heavily outside. So let's go. Show me the meaning of this sentence by using the word nghiên cứu and due to the fact that. He tried to research the woodwork and evens light due to the fact that its filament burned out too quickly. Due to the fact that its filament burned out too quickly. Alright, its filament, okay, its filament burned out too quickly. Show me the meaning of this phrase by using another structure.
burn out, cháy, ok, cháy và dập tắt là burn out. Thì khi mà nó cháy, nó dập tắt thì lúc này phải chữa bằng cách là cháy trước, rồi sau đó cho cái vế dập tắt sau. So show me the word, the another sentence, please. Okay. Hold the sentence right. The part is filament burn out too quickly. The filament burned out after only a few hours. The filament burn out after a few hours. Trước tiên là phải cho nó cháy, ok. The filament, cái sợi đốt nó vẫn cháy, ok. Nhưng sau đó, ok, sợi đốt nó tắt, nó không cháy nữa. How do you say this in English? Vẫn cháy, ok. So first of all, we say vẫn cháy in English. Và sau đó nó tắt, ok. Tắt, ok, thì mình có thể dùng từ tắt là gọi là stop, stop, stop. And after stop, we use verb in English. So sợi đốt vẫn cháy và sau đó sợi đốt, ok, không cháy nữa. Gọi là tắt không cháy nữa. Như vậy không cháy nữa có nghĩa là tắt, ok. Rồi như vậy sợi đốt vẫn cháy và sau một vài giây sợi đốt không cháy nữa. English please. The filament was still burning, and after a few seconds, it stopped burning. It stopped burning. Stop. That is S-T-O-P. So stop it. No, we say stop, stop, stopped. Okay. So let's go. Show me the whole sentence, please. Meaning. Okay. He tried to reset the woodwork and even light due to the fact that the filament was still burning, and after a few seconds, it stopped burning. Yes, and after a few seconds, it stopped burning. So let's check the second, okay, the third sentence. Edison said about testing every material possible for, okay, use as a filament. For use as. Said about testing. Said about testing. Show me the meaning of the sentence. We see, okay, the action verb. Phrasal verb here that is said about. Said about something. It means start to do something. I start to study English, or I said about studying English. So Edison said about, that is Edison start doing something. Please remember. So this one, you start to do something, or you start doing something. It means you said about verbing in English. Said about verbing. All right, so let's go. Okay. Edison started trying all kinds of materials to see which one could be used as a filament. All right, to see which one could be used as a filament. All right, test, nó đang dùng từ test là từ gì? Là cái từ được gọi là kiểm tra. Thay vì mình dùng từ test, okay, instead of using the word test, we can use the word like inspect. Ok, mình thẩm định, mình kiểm tra. Kiểm tra này rất là kỹ nha. Cái này cũng là kiểm tra mà rất kỹ, cho nên người ta thêm cái từ thẩm định vào. Đó là từ inspect. So they inspect what? So let's go. Edison started inspecting all kinds of materials to see which could be used as a filament. To see which. Instead of using to see, okay, to see something, to see that something is gonna happen, all right? There's something gonna happen, you can use the word like, để tìm ra, to find out.
or to find out that, to find out that, to find out which, or to find out. After find out, we can use the word about, and then after about, you use a noun here. So show me the sentence with these words. Let's go. Edison started expecting all kinds of materials to find out that one could be used as a filament. To find out, okay. To find out which one could be used as a filament. Let's go. And I'm gonna paraphrase. All right, please wait. Rồi cái kỹ năng paraphrase, okay, it's getting much better. Mà phải thực hành cái kỹ năng paraphrase mới vững. So please wait. We need to take a picture. All right, please check your Excel and try to finish, okay, the requirements before tomorrow class. All right, presentation video again. And try to use, okay, these structures in your presentation video. All right. Yes. Okay. All right, let's go. And tomorrow we need to, okay, finish, okay, this paragraph together. This one and this one. So thanks a lot for today's class. The class ends at 3:17. Okay, so let's go. Thank you. See you tomorrow. Bye-bye. Thanks a lot.